Ni hao, my name is Bestie. Chào mừng mọi người đã đến với My Heart Garden, khu vườn tâm của mình, để lắng nghe mình chia sẻ và tâm sự. Okay, before some of you get irritated by the above three language sentence and starting sending me you see I'll explain the reasons behind it. Đầu tiên, có thể các bạn cũng đã biết là mình có một kênh podcast cũng tên My Heart Garden. Thì trong một cái episode, trong một tập, mình cũng đã từng chia sẻ là một trong những cái điều mà mình muốn làm khác đi để vượt thoát được cái vòng lặp đơn điệu cuộc sống, đó là sẽ thử làm podcast bằng ngôn ngữ khác. Thì đây cũng là một điều khá là thú vị để mình thử làm trong năm mới. Và hiện tại thì mình nghĩ là mình sẽ bắt đầu bằng việc làm video với 3 ngôn ngữ trước, sau đó có thể thử với podcast sau. And actually there is a fact that if you have followed me 6 or 7 years ago, you may know that I've created some videos in English and in Chinese as well. So actually this kind of thing is not something that entirely new territory for me. 然后其实我个人认为我对语言即使中文和英语都不算特别好，又谈不上完美吧。所以呢，我想通过这种做视频的方法，让我的语言变得更好。所以呢，如果在视频中我有说错的地方，请大家在评论中提出，我们一起学习，一起进步，好不好？ Và ngoài ra, một lý do nữa là mình thấy cái video mà có nhiều ngôn ngữ thì nó cũng có một cái thú vị, một cái đặc biệt riêng, đúng không? Lúc trước mình có đi kiếm những cái kênh podcast mà có song ngữ, cả tiếng Anh và tiếng Trung để mình vừa nghe vừa học thì rất là khó kiếm, và hầu như là mình chỉ kiếm được một kênh duy nhất thôi. Cho nên là bản thân mình cảm thấy cái việc mà trong một video mình nói nhiều cái ngôn ngữ khác nhau thì nó cũng khá là hay ho, khá là đặc biệt. And last but not least, I'm a person who genuinely loves languages, so why not? At one point, I've tried to learn Korean and Thai myself, and let me show something that actually I've got a 960-day streak on Duolingo for French. However, I'm not very confident on these languages, so at this time, I want to go first with English and Chinese. Giờ thì mình muốn nói một chút về cái lý do tại sao mình quyết định quay trở lại làm video, làm vlog trên YouTube sau gần 7 năm. Có nhiều anh chị em bạn bè là người quen của mình tại thời điểm hiện tại chắc cũng không biết đến cái quá khứ liêu hoàng đó của mình nữa. Ban đầu 7 năm trước thì mình bắt đầu làm video vào cái giai đoạn là sau khi mà hết cấp 3 và chuẩn bị vào đại học, và nhất là trong giai đoạn năm nhất thì mình làm đủ thứ kiểu video luôn. Mình làm journal, video daily vlog hay là vlog chia sẻ quan điểm cá nhân, cũng như là đàn hát các kiểu nữa cơ. 有些视频甚至播放量比较高的，比如这个或者这个。Tuy nhiên bây giờ mình coi lại cái video đó thì mình cảm thấy vừa cũng hay, nhớ lại một khoảng thời gian vừa buồn cười mà vừa căng co ấy. Thì khoảng thời gian đó là năm nhất, đúng không? Thì bản thân mình lúc đó thì mình nghĩ là mình rất là bận rộn học hành thi cử. Nhưng mà bây giờ 回头再想吧，我觉得 that was this time that I was not too busy. That's the reason I have a little spare time to 拍摄、录视频等等。Then 大二的时候，就是 when I went to the second year， 我开始一边学习一边做全职工作的，所以我开始没有空了，然后觉得有一点不好意思。有一点尴尬吧，所以我把所有的视频都隐藏了或者删了。Ngày trước thì không hiểu sao mình có một cái áp lực vô hình là mình phải làm video thật là đều đặn. Những cái giai đoạn mà mình không lên được video trong đúng cái lịch mà mình muốn là mình cực kỳ khó chịu luôn. However, after starting the podcast My Heart Garden, after setting my own pace, and then 发现完全没有什么事的。I've stopped putting a lot of pressure on myself, and I think I feel like that I have more balance, more healthy mindset to restart vlogging. 我觉得那时候我好像得了spotlight effect, spotlight 效应，就是我太关注自己，太关注别人的看法了。但是实际上，
别人他们根本没有时间来仔仔细细的关注我，是不是？所以呢，做了播客1年多了，我已经放松了一点，已经没那么在意别人的看法了。那就是 one of the four agreements in the book that I 非常喜欢，就是 the four agreements 4 khóa ước của Don Miguel Ruiz. Đây là một cuốn sách rất là hay và mình từng nhắc trong podcast của mình rồi, các bạn cũng có thể tìm đọc ha. 所以呢，新年来了，想做一些不一样的事情，我就想再去一次，重新开始做视频。Nói về chủ đề thì mình vẫn sẽ duy trì kênh podcast với những cái chủ đề được phân tích và đào sâu hơn. Còn với video thì nghiêng về phần nhìn hơn, cho nên là mình sẽ có cái hơi hướng là vlog hoặc là những cái chủ đề được phân tích thì sẽ nhẹ nhàng hơn. Okay, so I think it's enough for a simple kick-off today. 希望大家喜欢这个视频然后很希望大家每个人都有一个顺顺利利的2025年的开端。Tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video sau.